Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn những ngày thu hoạch ngô của vợ chồng mình. Và sau khi thu hoạch thì ngô ở Hàn bán như thế nào, bán được bao nhiêu tiền một cái. Và sau khi thu hoạch trong vòng 1 tuần bán được hơn 70.000 bắp ngô thì vợ chồng mình đã thu hoạch được bao nhiêu tiền, lãi được bao nhiêu tiền từ cái việc làm nông này nhé. Và bây giờ mình sẽ chia sẻ đến các bạn từ cái việc bẻ ngô. Ngô nhà mình trồng thì sẽ phủ ni lông để ngăn những cái loại cỏ nó mọc lên. Theo cái cách trồng như thế này thì gần giống như là cách trồng ở trong miền Trung. Ở miền Trung thì cũng hay phủ ni lông và trồng như thế này. Đặc điểm của đất thì nó phải là đất cát và dễ thoát nước. Ở miền Bắc mình thì không dùng cái cách này được, tại vì đất thịt rất là nhiều, sau khi phủ ni lông thì nó bị úng nước và cái đất nó rất là rắn, nó không phải là tơi. Ở đất ở bên Hàn Quốc như cái chỗ của mình thì đất rất là tơi xốp các bạn ạ, không phải là cái dạng đất thịt đâu. Đất pha cát và rất là tơi xốp. Đó, và sau khi nhà mình trồng thì cũng có phải tỉa cỏ này, rồi là bón phân. Nói chung là cũng không cần phải làm quá là nhiều. Sau khi trồng xong thì chỉ cần, thứ nhất thì bố chồng với mẹ chồng mình làm là chủ yếu. Vợ chồng mình thì đa số là đi làm ớt. Vì vậy sau khi thu hoạch xong thì cái tiền chia cho bố mẹ phải là chia cho một nửa các bạn ạ. Tại vì bố mẹ đã bỏ ra rất là nhiều công sức để chăm cho ngô. Sau khi trồng xong thì lại còn bị con bọ nó ăn, mà nó cắn nửa cây ngô ấy các bạn. Nó cắn nửa cây ngô thì cái ngô nó sẽ bị chết và sẽ phải trồng lại rất là. Và công việc chủ yếu của mình với mẹ chồng thì là đi bẻ ngô và cho vào trong cái sọt. Còn chồng thì sẽ thu thập những cái ngô mà đã bẻ xong cho trở về đến nhà. Trở về nhà thì nhà mình sẽ đóng thùng để gửi cho khách và bán hàng. Nhà mình chủ yếu là bán hàng qua mạng. Bán hàng theo diện là bán lẻ, tự sản xuất và tự bán các bạn ạ. Bình thường thì nếu mà ví dụ như không thể bán lẻ trên mạng thì có thể gửi đi bán buôn. Ở bên Hàn thì cũng có hai trường hợp, hoặc là bạn nào có điều kiện, có thời gian thì có thể mang ra chợ bán. Tuy nhiên thì cái giá và cái công sức, cái thời gian bỏ ra thì cũng phải rất là nhiều. Ví dụ như nhà mình chỉ cần gửi qua mạng thì đơn giản, nó rất là đơn giản, có nghĩa là đơn giản nhất. Thu hoạch xong, mua thùng, sau đó đóng vào thùng và gửi cho người ta. Thường thì nhà mình bán theo thùng là một thùng 30 bắp và một thùng là 50 bắp. Ở bên Hàn thì người ta cứ mua từng thùng như vậy, tùy theo nhu cầu của những người mua nhiều hay mua ít. Một thùng 50 bắp nhà mình bán là 35.000 won, cả tiền gửi, phí gửi. Tổng cộng là 35.000 won, tương đương với 700.000 Việt Nam đồng. Còn thùng 30 bắp thì là 23.000 won, tương đương với khoảng 260.000 Việt Nam đồng, bao gồm cả phí gửi. Và ruộng ngô của nhà mình thì năm nay nhà mình trồng là khoảng 1 mẫu ngô các bạn ạ, một mẫu ngô đó rất là nhiều. Và tổng cộng nhà mình đã bán là 70.000 bắp ngô, hơn 70.000 bắp ngô. Và chồng mình chủ yếu là bán qua YouTube, đăng video lên trên YouTube, và sau đó những cái người họ xem YouTube đó thì họ sẽ mua. Đặc biệt là nhà mình còn bán ngô cho mẹ chồng, và đây là ruộng ngô của mẹ chồng mình đây. Mẹ chồng mình thì trồng cũng ít thôi. Tổng cộng của mẹ chồng mình là có hơn 800 bắp thì chồng mình đã bán hộ. Bán hộ thì cái số tiền bán được thì là trả hết cho mẹ, gọi là giúp mẹ đó đến thu hoạch và trả giúp. Công thì chồng mình tính là cứ 50 bắp ngô thì sẽ trả cho mẹ chồng mình 30.000 won và trả cho mình 30.000 won, đấy gọi giống như là phí thuê nhân công. Nhầm, là 3.000 won được 30.000 won thì nhiều quá. Được 3.000 won một thùng 50 bắp ngô các bạn ạ. Đó, thì cứ chia ra như vậy. Và cái số ngô bán được thì tổng cộng lại sau khi trừ đi nào là cái nhân công thu hoạch của mình và chuyển hàng mẹ chồng, thì sau khi trồng một mẫu ngô bán với giá là 600 won một bắp ngô, tương đương với 12.000 Việt Nam đồng một bắp ngô. Bán hơn 70.000 bắp ngô các bạn ạ, thì nhà mình thu được tiền lãi là khoảng 1.400.000 won. 1.400.000 won thì tương đương với khoảng 1.400 đô. Sau khi được 1.400 đô thì chia cho 4 người các bạn ạ. Chia cho, ví dụ như là chia cho mẹ chồng mình này, chia cho mình này, chia cho bố chồng này và cả chồng mình nữa. Thì tổng cộng chia ra thâm hụt vào thì chồng mình được khoảng 400 đô. Mỗi người được 400 đô các bạn ạ.
Đấy là còn kể cả cái tiền công cho bố chồng nữa. Có nghĩa là bố chồng mình thì đi chăm sóc rất là nhiều, bón phân rồi phải phun thuốc trừ cỏ, rồi là phải bắt chuột, bắt sâu. Nói chung là rất là nhiều những cái công đoạn ở giữa như thế. Thì bố chồng mình đã giúp rất là nhiều, vì vậy đưa cho bố chồng cũng khá là nhiều tiền để phụng dưỡng cho bố mẹ, để giúp cho bố mẹ vui vẻ hơn và trả cái công mà bố mẹ đã giúp vợ chồng mình rất là nhiều. Và sau khi thu hoạch xong, sau 3 tháng trồng ngô dòng dã chăm sóc, và sau khi thu hoạch thì phải đem đi bán. Rồi sau khi thu hoạch được tiền thì bây giờ chia ra mỗi người được khoảng 400 đô sau 3 tháng. Đấy là cái công sức và tất cả những cái số tiền mà vợ chồng mình đã nhận được sau 3 tháng trồng ngô. Vậy là hôm nay mình đã tổng kết cho các bạn cái cách thu hoạch ngô ở Hàn Quốc. Trồng ngô, thu hoạch ngô, sau đó là bán ngô thì ở Hàn Quốc họ bán như thế nào và bán bao nhiêu tiền một bắp. Sau khi bán xong thì một mẫu ngô sau khi trồng xong thì lãi được 1.400.000 won các bạn ạ, khoảng 1.400 đô, tương đương với khoảng 28-29, cứ cho là xấp xỉ khoảng 30 triệu đồng các bạn ạ. Một mẫu ngô mà trồng trong vòng khoảng 3 tháng thì lãi được khoảng 30 triệu đồng. 30 triệu đồng thì so với ở Hàn Quốc thì cái tiền thu nhập của nó thì vẫn không bằng một tháng thu nhập ở Hàn Quốc. Một tháng thu nhập Hàn Quốc trung bình khoảng 2 triệu won, tương đương với khoảng 40 triệu Việt Nam đồng. Thì sau khi 3 tháng trồng một mẫu ngô thì sau khi trừ tất cả các chi phí đi thì các bạn nhà mình lãi được là 1.400.000 won. Vẫn chưa được đủ một tháng lương các bạn ạ. Có nghĩa là cái tiền lãi của nó thì cũng rất là thấp. Và xong dòng dã trong vòng 3 tháng rồi một thời gian dài như thế thì nhà mình cũng bỏ ra, nói chung là cũng khá là nhiều công sức. Đó là cái điều mà việc làm nông làm thì thường thì ở đâu cũng vậy thôi. Cái số tiền kiếm được thì thực ra thì không có nhiều. Tuy nhiên thì mình cứ chăm chỉ chịu khó làm hết việc này tới việc kia, chăm sóc hết cây này đến cây kia, gộp của rất là nhiều những cái cây khác vào thì lẽ ra thì cũng được một phần thu hoạch nhỏ, một phần cái thu nhập nhỏ, có thể giúp được cho cái cuộc sống của nhà mình nó ổn định hơn và nó duy trì được tốt hơn. Ngày hôm nay thì rất vui được tâm sự với mọi người. Hy vọng mọi người like video và nhớ đăng ký kênh giúp mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Nghe thì có vẻ là làm ngô cũng khá là dễ, tuy nhiên thì cũng có rất là nhiều những cái vấn đề. Ví dụ như là chuột ăn rất là nhiều các bạn ạ, nó gặm ở trên cái đầu cây ngô. Vì vậy là những cái bắp ngô mà bị chuột ăn thì thường không bán được, chỉ có thể bẻ cái phần chuột ăn đó đi và đem về nhà và tự nhà mình ăn thôi. Nhà mình thì cũng thường ăn những cái bắp nói chung là không bán được thì ăn thôi. Thường nhà trồng nông nghiệp thì cái nào ngon, cái nào đẹp thì đem bán hết, còn cái nào xấu, cái nào xí thì nhà mình mới sử dụng. Đấy là đặc điểm của làm nông nghiệp mà từ trước đến giờ, dù ở Việt Nam hay ở Hàn Quốc thì mình thấy cũng đều giống nhau. Tại vì những cái đẹp thì bán mới được giá, cho nên là cũng chẳng ai nỡ ăn những cái đó, tại vì bán rất là dễ. Cái xấu thì không bán được thì của nhà mình dùng. Đấy là những cái điều tuy nhà mình sản xuất ra rất là nhiều những sản phẩm tốt, tuy nhiên thì thường sử dụng những cái sản phẩm chưa chắc đã tốt. Tại vì toàn dùng những cái đồ thừa, những cái đồ còn lại, vì tiết kiệm, vì kiếm được từng đồng từng hào, cho nên là ai cũng không nỡ ăn những cái phần tốt đó và đem bán cho khách hàng. Và một điều nữa là đi thu hoạch như thế này, trong cái thời tiết rất là nắng các bạn ạ, nắng một cách kinh khủng, và đến nỗi giống như là Việt Nam mà bạn nào mà hay đi cấy thì có thể hiểu cái cảm giác mà nó nắng, nó nóng, mồ hôi ra, có nghĩa là không có lúc nào ngừng nghỉ, và nước thì cũng uống liên tục rồi không bao giờ biết hết khát. Và cái đặc điểm của mình các bạn có thể thấy đang đóng thùng thu hoạch, đóng thùng ngô như thế rất là đau lưng, và mình đã phải cúi đóng thùng như thế liên tục trong vòng 2-3 tiếng đồng hồ thì cái lưng của mình đúng là muốn đau gãy ra. Cứ liên tục nhấp lên nhấp xuống, rồi dán băng dính, xong rồi phải bê cái thùng 50 bắp ngô cũng khá là nặng các bạn ạ, cũng phải được hơn chục cân một thùng, cũng không nhẹ lắm. Thường thì nhiều khi chồng mình ở bên cạnh giúp được thì tốt, còn nếu không bình thường chồng đi làm, chồng đi dạy ở trung tâm thì mình với mẹ chồng mình làm không. Mẹ chồng thì nhiều tuổi rồi cho nên là đa số là mình phải làm hết. Thường thì mẹ chồng chỉ bẻ bắp cho vào trong sọt thôi, còn mình cũng phải ra ruộng này, khênh bắp về đến nơi đóng thùng xốp, sau đó chuyển vào nơi quy định. Tất cả những công việc đó thì mình đều phải làm hết, tại mẹ chồng thì 70 tuổi rồi thì không thể làm những cái công việc nặng nhọc như thế. Vì vậy là mình cũng đã phải cố gắng hết sức, và có những cái ngày lưng thì cũng đau không đứng được dậy các bạn ạ.
Làm nông thì đúng là có những cái ngày vất vả như thế, trong những cái mùa thu hoạch thì đều phải cố gắng và làm việc rất rất là cật lực. Dù vất vả như vậy thì cũng có những cái niềm vui trong những cái phần thu hoạch, sau khi cái thành quả mình gặt được sau một thời gian làm việc rất là vất vả thì cũng cảm thấy vui phần nào. Và bây giờ tổng kết xong mà nhận được những cái đồng tiền ít ỏi, dù chỉ là ít ỏi thôi, tuy nhiên thì cũng khá là cảm thấy vui vẻ. Qua video của mình, hy vọng mọi người hiểu thêm về cái cách làm nông ở Hàn Quốc và một số những cái cuộc sống sau khi lấy chồng Hàn Quốc của người Việt Nam tại Hàn Quốc. Hy vọng mọi người like video. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Chúc các bạn một ngày vui vẻ và thật là hạnh phúc bên gia đình mình nhé.